Siêu thị y tế xin kính chào quý khách. Mọi người có biết không, ngáy là một cái tật xấu và chúng ta xem đó là vấn đề hết sức bình thường. Nhưng theo nghiên cứu khoa học cho thấy rằng ngáy không hề bình thường như chúng ta nghĩ. Nó chiếm nhiều ở nam giới 44% và 28% ở nữ giới. Ngáy là âm thanh phát ra qua đường thở trong lúc ngủ. Ngủ ngáy thường xuyên cảnh báo về các bệnh như ngưng thở khi ngủ, giảm trí nhớ, mất tập trung và tinh thần mệt mỏi. Không những thế, với những người mắc ngủ ngáy có thể có nguy cơ các bệnh như rối loạn nhịp tim, rối loạn chức năng hô hấp, đột quỵ trong lúc ngủ, và âm thanh ngáy rất gây khó chịu cho những người xung quanh. Và đây là giải pháp chống ngáy hiệu quả. Đây là sản phẩm máy chống ngủ ngáy NoSocial Tenja 4100. Với góc nhìn trực diện, quý khách có thể thấy là sản phẩm được thiết kế trong một cái hộp đựng rất là nhỏ gọn. Sau đây chúng tôi xin phép được mở hộp. Và đây là bên trong của sản phẩm. Sản phẩm gồm có một máy chống ngủ ngáy, một đế sạc điện từ, đây là các miếng dán điện cực từ, một dây sạc, một quyển hướng dẫn sử dụng. Với ưu điểm của sản phẩm này đó chính là nhờ vào cái thiết kế nhỏ gọn và sản phẩm chỉ có trọng lượng là 10g, rất tiện lợi khi sử dụng. Và khi sử dụng là được đặt máy thoải mái dưới cầm, cho nên là không gây bất tiện đến người dùng. Qua đó sản phẩm có các tính năng như là nhờ vào công nghệ thông minh như công nghệ nhận dạng âm thanh và công nghệ dẫn truyền xương, giúp phát hiện và phân tích ngáy chính xác, đồng thời làm giảm âm thanh ngáy, giúp cho giấc ngủ cải thiện hơn. Sau đây là cách hướng dẫn sử dụng máy chống ngáy NoSocial Tenja 4100. Trước khi sử dụng, quý khách vui lòng giữ nút nguồn trong 3 giây. Khi mở nguồn là có chỉ báo nguồn bật và nút Bluetooth nhấp nháy trong 10 giây. Sau đó chúng ta sẽ kết nối giữa hai điểm cực lợi với nhau. Để sử dụng, quý khách vui lòng mở miếng dán ra, sau đó được đặt thoải mái dưới cầm khi sử dụng. Và miếng dán này có đến là 2 miếng dán bên trong sản phẩm. Không sử dụng nữa, quý khách vui lòng giữ trong 3 giây để tắt máy. Khi tắt máy có nghĩa là chỉ báo nguồn và nút Bluetooth không còn bật nữa. Để sạc sản phẩm, quý khách vui lòng đặt thân máy vào đế điện cực và dùng dây cáp. Dây sạc chúng ta sẽ sạc vào cổng nguồn. Chỉ sạc mất khoảng 2 giờ và hoạt động lên đến 15 giờ. Để mua hàng, quý khách vui lòng truy cập vào website www.siêu-thị-y-tế.com.vn hoặc qua hotline 0985 99 9929. Xin cảm ơn quý khách.